Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni, tình yêu nồng nàn nhưng chia tay chỉ vì một bức ảnh riêng tư. Tôi nghe nói rằng tất cả những người theo dõi tôi đều đạt được tự do tài chính. Bạn còn chờ gì nữa? Hãy tham gia cùng chúng tôi và cùng nhau đạt đến đỉnh cao của cuộc sống. Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni, cặp đôi trai tài gái sắc từng khiến bao người say đắm. Giờ đây trông giống một vở hài kịch tình yêu đáng tiếc. Khi đó, chú Phong nổi tiếng với bộ phim Ghê Cung Điện và Nini ra mắt với vai diễn Ghê Muger. Bức ảnh hai người họ cùng chung một khung hình quả thực là tạo hình chuẩn mực của các ngôi sao hàng đầu, khiến người khác phải ghen tị. Trên Weibo thường xuyên có những tương tác. Đủ loại chi tiết ngọt ngào, ngọt đến mức không khí tràn ngập mùi chua của tình yêu. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn mở chế độ bảo vệ vợ 24/24, mong muốn dành những tình yêu lúc đó giản dị và trong sáng đến mức khiến người ta không khỏi thở dài, tình yêu vốn dĩ phải như thế này. Cặp đôi Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni hiện tại vẫn còn cảm thấy khó buông tay khi nhắc đến đúng không? Nghĩ lại lúc anh Ba và Yumo có phản ứng hóa học như vậy. Bạn có thể ngửi thấy mùi chua của tình yêu qua màn hình. Ánh mắt trìu mến của chú Phong và vẻ mặt e thẹn của Nini gần như khắc ghi hai chữ Y hoàn hảo trên trán họ. Ai có thể ngờ rằng tình yêu này lại mong manh hơn cả văn học Việt giòn. Một bộ ảnh đã khiến mối quan hệ này chết ngay tại chỗ. Giờ nghĩ lại thì những bức ảnh đó thực ra chỉ là ảnh chụp những người trẻ tuổi đang vui vẻ trong bữa tiệc mà thôi. Nếu chúng được đưa vào danh sách tìm kiếm thịnh hành hiện nay, chúng thậm chí còn không thể lọt vào đầu danh sách tìm kiếm. Trong quá khứ, nó sẽ trở thành một lịch sử trong ngành giải trí luôn mong manh như vậy. Năm 2013, sự cố lộ ảnh riêng tư của Nini giống như một quả bom bất ngờ thổi bay mối tình ngọt ngào này thành từng mảnh. Mặc dù Phùng Thiệu Phong đã đứng ra ủng hộ bạn gái ngay từ đầu, nhưng áp lực từ dư luận ập đến như thủy triều, vô cùng áp đảo. Vào thời đại mà Internet chưa phát triển, có thể tưởng tượng được cú sốc đối với một nữ diễn viên. Vụ việc lộ ảnh riêng tư đã trở thành bước ngoặt trong mối quan hệ của họ. Họ đã có đủ mọi kiểu tương tác ngọt ngào trước đó và có vẻ háo hức muốn kết hôn ngay, nhưng mọi thứ đã thay đổi sau đó. Sự nghiệp của Nghê Ni chịu một đòn giáng mạnh, mẹ của Phùng Thiệu Phong cũng tỏ ra nghi ngờ về cô con dâu tương lai của mình, thậm chí còn đưa ra một điều kiện mà Nghê Ni khó có thể chấp nhận. Rời khỏi ngành giải trí, ở nhà chăm sóc chồng con. Giai đoạn thăng tiến trong sự nghiệp. Làm sao cô ấy có thể từ bỏ mọi thứ và trở về với gia đình? Phùng Thiệu Phong, 35 tuổi. Khao khát có một cuộc sống gia đình ổn định, một chiếc giường ấm áp với vợ con. Sự khác biệt trong kế hoạch cuộc sống của họ thậm chí còn lớn hơn khoảng cách thế hệ. Sau khi chia tay, Nghê Ni và Phùng Thiệu Phong bước vào cuộc sống theo những con đường hoàn toàn khác nhau. Nini tập trung vào sự nghiệp, chứng minh năng lực của mình qua từng tác phẩm và trở thành một ông chủ mail độc lập và tự tin. Phùng Thiệu Phong kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh và có một đứa con. Đây được coi là sự kiện trọng đại trong cuộc đời anh. Thật không may, cuộc hôn nhân đã kết thúc bằng ly hôn. Sau tất cả những thăng trầm, ai có thể dự đoán được hướng đi của cuộc đời? Nhìn lại câu chuyện của Nghê Nữ tiếc nuối và than thở. Có lẽ chúng giống như hai đường thẳng giao nhau, gặp nhau trong chốc lát rồi lại trôi xa nhau. Nhưng sự việc đó chắc chắn đã đẩy nhanh quá trình chia tay của họ. Vụ việc lộ ảnh riêng tư vừa là một đòn giáng vừa là một thử thách đối với Nini. Nó khiến cô thấy được sự tàn nhẫn của ngành giải trí và khiến cô trở nên mạnh mẽ hơn. Nếu không có sự cố đó, có thể bà đã chọn một cuộc sống khác, trở thành bà Phong, chăm sóc chồng con ở nhà. Nhưng giờ đây cô ấy đang sống một cuộc sống thú vị và rực rỡ hơn. Tuy mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni kết thúc trong thất bại, nhưng anh cũng có đứa con riêng, có thể coi là hoàn mỹ. Giống như Tạ Đình Phong và Trương Bá Chi, mặc dù đã ly hôn nhưng họ vẫn cùng nhau nuôi dạy con cái. Đôi khi tôi tự hỏi, nếu không có chuyện đó, nếu không có sự ngăn cản của mẹ Phong, Thúc có hậu không? Than ôi, thế giới này thật khó lường,
và không ai có thể đoán trước được tình yêu. Giống như Trương Mạn Ngọc và Lương Triều Vĩ. Rõ ràng là họ rất hợp nhau nhưng vẫn không thể đến được với nhau. Sau khi chia tay, Nghê Ni và Phùng Thiệu Phong bước vào cuộc sống theo những con đường hoàn toàn khác nhau. Nini tập trung vào sự nghiệp, chứng minh năng lực của mình qua từng tác phẩm và trở thành một ông chủ mail độc lập và tự tin. Phùng Thiệu Phong kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh và có một đứa con. Đây được coi là sự kiện trọng đại trong cuộc đời anh. Thật không may, cuộc hôn nhân đã kết thúc bằng ly hôn. Sau tất cả những thăng trầm, ai có thể dự đoán được hướng đi của cuộc đời? Internet thực sự là con dao hai lưỡi. Nó có thể giúp bạn nổi tiếng chỉ trong vài phút, nhưng cũng có thể hủy hoại bạn mà không cần do dự. Nghiệp tưởng chừng tươi sáng. Gần như đã bị hủy hoại vì cái tội ác vô căn cứ này. Sự chứng thực đã mất, nguồn lực cũng không còn, và người hâm mộ đang chạy trốn nhanh hơn cả thỏ. Tôi cảm thấy tiếc cho bạn trong 3 giây. Biểu hiện của Phùng Thiệu Phong vào thời khắc quan trọng này khá là nam tính. Anh đã chi tiền để tăng độ phổ biến của cuộc tìm kiếm và đưa ra tuyên bố ủng hộ bạn gái mình. Động thái này xứng đáng được khen ngợi. Nhưng dư luận giống như một chú chó taxi đang chạy rông, không thể kiểm soát được. Hình ảnh của Nini đã bị tổn hại nghiêm trọng và cuối cùng cô không thể vượt qua được rào cản này. Điều khiến người ta ngạt thở hơn nữa chính là mẹ của Phùng Thiệu Phong. Bây giờ đã là thế kỷ 21 rồi mà cô ấy vẫn còn ám ảnh với việc rời khỏi ngành giải trí sau khi kết hôn. Nini năm nay 26 tuổi và ai sẽ sẵn sàng từ bỏ mọi thứ và trở về nhà để trở thành một bà nội trợ toàn thời gian. Phùng Thiệu Phong muốn kết hôn và sinh con càng sớm càng tốt để ổn định cuộc sống. Một người tập trung vào sự nghiệp, người kia muốn kết hôn. Nhịp điệu của hai người này chắc chắn không đồng bộ. Nếu mẹ của fan có thể cởi mở hơn, nếu môi trường Internet có thể bao dung hơn, nếu... Than ôi, cuộc sống không có chữ nếu, chỉ có kết quả. Liệu kết thúc của họ có khác nhau không? Ai mà biết được. Nói đến đây, tôi đột nhiên nghĩ đến Dương Mịch và Lưu Khải Huy. Hai người từng là cặp đôi vàng son, nhưng cuối cùng, chẳng phải họ đã chia tay và sống hạnh phúc mãi mãi sao? Người nổi tiếng cũng là con người. Họ có cuộc sống và lựa chọn riêng của mình. Chúng tôi chỉ là khán giả, chúng tôi chỉ muốn vui. Thực ra, trong tình yêu không có đúng hay sai, chỉ có phù hợp hay không. Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni có lẽ thực sự không hợp nhau. Chia tay có thể là giải pháp giải thoát cho cả hai bên. Nini hiện đang có cuộc sống thoải mái và tự do. Xuất hiện trong nhiều bộ phim thời trang bom tấn và nhiều tác phẩm điện ảnh, truyền hình. Cô ấy chắc chắn là người chiến thắng trong cuộc sống. Và Phùng Thiệu Phong, sau nhiều thăng trầm, lại trở về trạng thái độc thân. Tôi chỉ có thể nói rằng cuộc sống giống như một vở kịch và tất cả phụ thuộc vào kỹ năng diễn xuất của bạn. Trong ngành giải trí, việc chia tay và tái hợp rất phổ biến. Vậy ai có thể dự đoán chắc chắn được? Sẽ thế nào nếu một ngày nào đó họ quay lại với nhau? Ha ha, chỉ để giải trí thôi, đừng coi trọng quá. Thành thật mà nói tay và tái hợp trong ngành giải trí qua nhiều năm, bạn sẽ thấy một mô hình chung, nhiều cặp đôi người nổi tiếng, khi sự nghiệp đang trên đà phát triển. Muốn che giấu mối quan hệ của mình càng chặt càng tốt, hoặc thậm chí phủ nhận hoàn toàn. Suy cho cùng, giao thông là quan trọng nhất và sức mạnh của người hâm mộ không thể bị đánh giá thấp. Một khi mối quan hệ bị công khai, bạn thường mất đi người hâm mộ và sự phát triển sự nghiệp cũng bị ảnh hưởng. Nhưng cũng có những trường hợp ngoại lệ, chẳng hạn như Luhan và Guan Seongtan. Khi Luhan công khai mối quan hệ, tốc độ anh mất đi người hâm mộ nhanh như tên lửa. Nhưng hiện tại, mối quan hệ của họ đã ổn định và họ đang dần nhận được sự chúc phúc từ người hâm mộ. Vì vậy, thực sự không có con số chính xác nào khi nói đến tình yêu. Đôi khi, việc che giấu mọi thứ có thể gây ra nhiều vấn đề hơn. Có thể bạn sẽ nhận được một số phước lành. Mặc dù mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni đã kết thúc,
Nhưng nó cũng để lại cho chúng ta nhiều điều để suy nghĩ. Làm sao để lựa chọn giữa tình yêu và sự nghiệp? Làm sao chúng ta có thể sống đúng với con người thật của mình dưới áp lực của dư luận? Không có câu trả lời chuẩn nào cho những câu hỏi này và mỗi người đều có lựa chọn riêng. Nhưng có một điều chắc chắn. Hãy sống đúng với con người thật của mình và đừng thỏa hiệp chỉ để làm hài lòng người khác. Giống như Nini, sau khi trải qua bao thăng trầm, cô vẫn sống một cuộc sống tự do và thoải mái. Đây chính là người chiến thắng thực sự.